Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Biên kịch, đạo diễn của Voi 3 đã chia sẻ một số thắc mắc về cái chết của Lee Jin Uk và kế hoạch thực hiện phần 4 trong tương lai. Vào ngày 31 tháng 6 vừa qua, bộ phim hình sự kinh dị Voi 3 đài OCN chính thức kết thúc sau 16 tập phim tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Như dự đoán, tập cuối của Voi 3 đã chứng minh danh tiếng và sức ảnh hưởng lớn nhất trong thể loại hình sự ở Hàn Quốc. Theo báo cáo từ Nielsen Korean, bộ phim mang về tỷ lệ khán giả cao nhất kể từ khi phát sóng, 5,5% trên toàn quốc và 6,3% ở khu vực Seoul. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước những phản ứng từ khán giả và người hâm mộ với kết phim không như mong muốn, nhà văn Ma Jin-won và đạo diễn Lee Chang-ho, nhà sản xuất chịu trách nhiệm cho cả 3 phần, đã bày tỏ lòng biết ơn của họ với người xem và trả lời trực tiếp một số câu hỏi thắc mắc. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong tập cuối, nhân vật do Kang-woo do Lee Jin-uk đảm nhận đã chết sau khi giết được kẻ sát nhân hàng loạt và cũng chính là người anh bệnh hoạn của mình, Kaneki Masayuki do Jong-un, Park Bin-un. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cuối phim, họ tiết lộ rằng nhân vật sát nhân trong phần 2, Bang Ji-esu của Om Eul, vẫn còn sống. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hắn ta đến gặp và trò chuyện với một người phụ nữ bí ẩn. Bà ta đang chơi một bản nhạc du dương, buồn bã nhưng không kém phần kinh dị. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bên chiếc dương cầm có để bức ảnh của Kaneki. Những điều này có liên quan đến nhau. Phần lớn khán giả cho rằng phần 4 sẽ được tiếp tục sản xuất để giải mã về người phụ nữ tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhà sản xuất chia sẻ: Tôi muốn bày tỏ lòng cảm kích chân thành đến diễn viên Lee Jin-uk. Anh ấy đã thể hiện diễn xuất đau lòng của một do Kang-woo và trưởng trung tâm Kang của Onju, Lee Hana, người đã cố gắng bảo vệ Kang-woo bằng mọi giá. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Kết thúc 16 tập phim Voi 3 đã là một vấn đề rắc rối trong một thời gian dài với Lee Jin-uk kể từ mùa thứ 2 tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn nam diễn viên đã đưa ra một lựa chọn khó khăn. Trên thực tế, do Kang-woo là một người tượng trưng cho nhiều khía cạnh khác nhau của việc sống như một con người, đấu tranh để trở thành một con người chứ không phải là một quái vật, mặc dù mắc bệnh tâm thần. Đúng là các nhà văn, đạo diễn và diễn viên đã phải vật lộn rất nhiều với cái chết của anh để nó vừa không mang hình ảnh bạo lực với người xem mà vừa không mất đi tính thực tế. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Kang-woo không có lựa chọn nào khác ngoài việc giết Kaneki để cứu Kang của Onju và đội Golden Tham. Theo đó, các chỉ huy cảnh sát buộc phải bắn anh theo các quy tắc phản ứng. Và đây là cái kết mà chúng tôi nỗ lực thuyết phục nhất để cố gắng ngăn chặn cái chết bằng việc bắn biệt kích và cái chết thảm thương hơn. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài ra, Do Kang-woo, người đã hoàn thành nghĩa vụ của mình với tư cách là một sĩ quan cảnh sát mặc dù phải chịu nỗi đau khủng khiếp. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đám tang của anh được thực hiện ở một cánh đồng. Ở kiếp sau, hy vọng anh ấy có thể yên nghỉ và được tái sinh thành một cái cây xanh tốt. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nhưng như bạn đã biết, phải mất rất nhiều bước trước khi kịch bản phim truyền hình thực sự được thể hiện. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Trả lời về kế hoạch thực hiện phần 4 của Voi, nhà sản xuất của CG chia sẻ: Chúng tôi vẫn chưa đưa ra kết luận chính xác cho đến thời điểm hiện tại.